Xin chào tất cả mọi người, tôi là Mỹ Trục Tính. Hôm nay tôi sẽ chơi game kinh dị ở bản quốc tế. Game này Eddie File á. Tôi đang chơi bản quốc tế thử nghiệm. Đây là lần đầu tôi chơi, hy vọng mọi người thích nha. Đó, rồi rất nhanh. Phải đợi nữa. Skin này rồi bạn cái người chơi đúng chơi nhiều khi chị không chơi nữa.
đi